đời trẻ mưu cầu an lời, bỏ mặc dân đôi khổ lầm than. Con chỉ xin cha già nghĩ đến quê anh tuổi thơ dài, sẽ mồ côi cha mẹ không thân bằng mũi quân. Cuộc côi trơ trọi cõi dương trần quạnh nhiêu, lệ cô nhi đài đoạn thôn dòng, mảnh khăn tan tống biển thâm tình. Hãy chờ thời cơ tấu trình lên chúa thượng, kêu gọi quần thần nhất trí đồng tâm. Dẫu có chống xe gã họ Phan giấy đầy thế lực, một thân đối đầu sẽ rước quả vào thân. Cha đã quyết tâm mượn đi đừng cản, cha đã thu xếp cho con về quê nghe cùng. Lão bộc trung thành sẽ hộ tâm kẻ hồi hương, cha chỉ mong con đừng sai lời ước nguyện. Trước phút lâm chung mẹ con trang tôi lại, lưu bảo vật như nhìn thấy mẹ. Chăm sóc vun trồng cây mọc giang long, đó là kỷ vật họ mọc nhà ta. Mau xếp hành trang tức tốc lên đường, rảnh trí rảnh tay việc nước cha chu toàn.